Người biết ai em lặng trước những điều không cần thiết là đang tu khẩu nghiệp. Người biết chừa cho người khác một lối lui là đang gieo một hạt giống từ bi cho chính mình. Bởi đôi khi một câu nói nóng giận có thể đánh mất tình thân bao năm. Một lời mỉa mai trong chốc lát có thể để lại vết thương trong lòng ai đó suốt cả đời. Ta không thể lấy lại một lời đã buông ra, cũng như không thể vá lại một trái tim đã vỡ vì câu nói cay nghiệt. Vì vậy, khi thấy ai đang yếu đuối, xin đừng buông lời sát thương. Khi thấy ai lầm lỗi, đừng vội vạch trần. Hãy để họ còn một lối để lui, một chốn để quay về. Bởi biết đâu, người ta tha thứ hôm nay lại chính là ân nhân của mình trong một kiếp khác. Và khi ta buông tha cho một người, cũng là đang giải thoát cho nghiệp tâm của chính mình. Có người sống trên đời chỉ để bắt lỗi người khác, nhưng cũng có người chọn sống để chữa lành vết thương cho tha nhân. Hai con đường, một dẫn đến cô độc, một mở ra thiện duyên. Đôi khi tranh lý đến cùng chỉ để thỏa mãn cái ngã, nhưng bỏ qua một điều sai nhỏ lại có thể giữ trọn một tình thân lớn. Chúng ta không cần phải đúng trong mắt thiên hạ, chỉ cần sống không thẹn với lòng, không tổn người, không nuôi oán hận, vậy là đủ. Trên đời này có 3 điều khó giữ nhất. Một là tâm thanh tịnh giữa dòng đời ồn ào. 2 là lòng từ bi khi chính mình bị tổn thương. 3 là khẩu đức khi đang ở thế thượng phong. Càng ở vị trí cao, càng nên nói lời khiêm hạ. Càng giỏi giang, càng nên bớt lời tự mãn. Càng hiểu chuyện, càng nên biết dừng đúng lúc. Có một loại thông minh của bậc trí, đó là biết giả ngơ khi cần. Biết nhưng không phơi bày, thấy nhưng không dồn ép, hiểu nhưng vẫn chọn ai em lặng. Vì lòng tự lớn hơn cái ngã, đời người ngắn ngủi, nhân duyên không chắc còn gặp lại. Phúc đức không thể cầu xin, mà chỉ có thể tích lũy. Cho nên, đứng trước lựa chọn, vạch trần hay bỏ qua, tranh cãi hay mỉm cười, trách mắng hay độ lượng, hãy nhớ rằng một lời buông ra có thể tạo nghiệp, nhưng một lần ai em lặng có thể giữ trọn cả một kiếp nhân duyên. Vì vậy, giữ lời là giữ khẩu đức, tha thứ là độ lượng, hiểu mà không trách là từ bi, biết mà không nói là trí tuệ. Và tất cả những điều ấy chính là những bước chân đầu tiên trên con đường giác ngộ giữa chốn nhân gian này. Đã bao giờ ta tự hỏi, vì sao có những người không quá giỏi giang, chẳng mấy khi cố gắng nhiều, nhưng cuộc sống của họ vẫn đủ đầy, an yên? Cũng có những người tài năng, lao lực ngày đêm, nhưng vẫn loay hoay trong cảnh thiếu trước hụt sau, bệnh tật và tai ương bủa vây không dứt. Có những gia đình chẳng dư dả của cải, nhưng lại tràn đầy ấm áp, con cháu thuận hòa, công việc hanh thông. Ngược lại, cũng có những gia đình giàu sang, nhà cao cửa rộng, nhưng trong tâm thì luôn bất an, người thân bất hòa, tài sản lần lượt tan biến như nước trôi qua kẻ tay. Phải chăng mọi sự trên đời không chỉ đơn thuần là công sức, cũng chẳng phải hoàn toàn do may rủi, mà còn có một nhân duyên vô hình, sâu sắc, âm thầm chi phối sự hưng thịnh hay suy tàn của mỗi kiếp người. Đó chính là phước đức. Tiền bạc vốn chỉ là vật ngoài thân, nhưng để giữ được tiền, dùng được tiền đúng cách, để tài lộc không hao tổn và cuộc sống không ngập chìm trong nợ nần, con người cần một nền tảng rất lớn từ phước báo. Không có phước
Tiền có giàu rồi cũng sẽ ra đi. Không có đức, của cải có đến rồi cũng rơi rụng. Không có thiện căn thì bạc vàng chất đầy vẫn chẳng thể đổi lấy một ngày an yên thật sự. Đức Phật từng dạy, tài sản là quả của phước báo nhiều đời tích tụ. Người sống thiện lành, gieo nhân từ bi, thường không phải chịu cảnh thiếu thốn. Ngược lại, ai sống trong tham lam, keo kiệt, sân hận thì của cải dẫu có làm ra nhiều bao nhiêu cũng như cát bụi, gom rồi tan, tích rồi mất. Khi thấm lời Phật khai thị về mối liên hệ giữa phước đức và tiền tài, ta sẽ hiểu điều khiến cuộc sống vững vàng không nằm ở mưu tính, mà ở sự chuyển hóa từ trong tâm. Hạnh phúc không ở chỗ số dư ngân hàng, mà ở chỗ tâm hồn đủ đầy phúc phần. Tiền bạc muốn ở lại lâu, phải có đức làm gốc, thiện làm nền và chánh pháp soi đường. Có 5 điều cần giữ mãi trong lòng, như những hạt giống lành giúp đời ta an nhiên, vững chãi giữa bão giông. 1. Dù có khổ đến đâu cũng không buông chữ hiếu. Cha mẹ có thể không hoàn hảo, có thể không hiểu hết lòng ta, nhưng họ là người đã sinh thành, đã nuôi nấng ta bằng tất cả những gì có thể. Dù không thể cho ta một đời đủ đầy, cha mẹ vẫn hy sinh cả phần đời mình để ta được hiện diện nơi cõi đời này. Thế nhưng có người chỉ vì nghèo khó mà oán trách cha mẹ, chỉ vì thua kém bạn bè mà quay lưng với nguồn cội. Họ đâu hay rằng cha mẹ chưa từng mong ta báo đáp, chỉ cần ta sống cho tử tế, không oán thán, không quên nghĩa sinh thành. Giữ được chữ hiếu, ấy chính là giữ được phước phần lớn nhất trong đời người. Hay là dù nghèo khó cũng đừng so đo với người thân. Gia đình chẳng có ai hoàn hảo. Anh em, cô bác, mỗi người một tính nết, một cảnh đời riêng. Có người giàu hơn ta, khéo léo hơn ta, được thương nhiều hơn ta, nhưng càng so sánh, lòng càng thêm hẹp hòi. Ta đâu biết họ đã trải qua những gì, đâu thấy phía sau nụ cười kia là bao nỗi mệt mỏi. Mỗi người mang một nghiệp riêng, một hành trình riêng. Hiểu được điều ấy, lòng sẽ nhẹ, không tranh giành, không tị hiềm, không bận tâm chuyện nhỏ. Có thể không thân thiết, nhưng giữ được lòng bình đẳng, sống an yên với người thân, ấy đã là một loại trí tuệ. 3 là dù gặp oan ức cũng đừng nặng lời với vợ chồng. Người ta đến với nhau không phải để giày vò, mà để cùng nắm tay đi qua những mùa mưa nắng. Thế nhưng khi cuộc sống trở nên khó khăn, không ít người lại trút giận lên người kề bên. Khi ta trách, người ấy cũng mỏi mệt. Khi ta giận, người ấy cũng tổn thương. Một khi lời cay nghiệt buông ra, không dễ rút lại. Nếu còn duyên, hãy nhẫn một chút, nhường một bước. Nếu không còn chung đường, chia xa cũng nên giữ lòng thiện lành. Vợ chồng dù chỉ một ngày cũng là duyên. Biết trân trọng, ấy là giữ được nghĩa tình sau cuối. 4 là khi dạy con, đừng đem giấc mộng đời mình đặt lên đôi vai nhỏ bé ấy. Con cái sinh ra không phải để gánh vác những điều cha mẹ bỏ lỡ. Có người vì muốn con giỏi mà ép học ngày đêm, vì khát khao con thành danh mà buộc con sống trái với bản tính. Cha mẹ có thể định hướng, nhưng không thể sống thay. Càng không nên áp đặt hay kỳ vọng quá mức, bởi gieo kỳ vọng quá nhiều, con sẽ sống trong nặng nề. Và khi giấc mộng tan vỡ, cả cha mẹ lẫn con đều mang thương tổn. Con cái không cần trở thành người xuất chúng,
Chỉ cần trở thành người tử tế, làm cha mẹ, đừng quên rằng yêu thương đúng cách mới là điều con cái cần nhất. 5 là dù gặp kẻ xấu, cũng đừng để mình trở thành người cay độc. Cuộc đời vốn chẳng tránh khỏi va vấp. Có lúc ta bị chơi xấu, có khi bị hiểu lầm, thậm chí có lúc bị chính người tin tưởng quay lưng. Nhưng thay vì ôm hận và để lòng nặng trĩu, hãy học cách buông xuống. Không phải vì họ xứng đáng được tha thứ, mà vì ta xứng đáng được bình an. Giữ mãi trong tim những điều xấu chẳng khác nào ôm đá mà muốn bước đi nhẹ nhàng. Chỉ khi biết buông bỏ, lòng ta mới rộng mở. Chỉ khi không để cái sai của người khác khiến ta lạc lối, mới thật sự là người hiểu cách sống. Đời ngắn lắm, ta không thể sửa quá khứ, cũng chẳng thể đoán trước tương lai. Chỉ có hiện tại là nơi ta được sống trọn. Để thương yêu cho đúng, để buông xuống kịp lúc, hãy giữ lấy 5 điều ấy như lời nhắc mình mỗi ngày. Không cần sống hơn ai, chỉ cần sống hơn chính mình hôm qua. Sống tử tế, để rồi không hối tiếc. Khi ta sinh ra, chẳng mang theo thứ gì. Khi rời đi, ta cũng không mang theo điều chi ngoài nghiệp lực và phước báo. Nếu cả đời chỉ tranh giành, sân hận, chấp trước, thì lúc chết đi chỉ những nghiệp ác đeo bám. Nhưng nếu sống để tích phước, để tu tập, để làm thiện, thì thứ ta mang theo sẽ là phước báo và công đức. Vậy thì thay vì bám víu những thứ không thể mang theo, tại sao ta không dành thời gian để tu hành, để chuyển hóa, để gieo hạt giống lành? Thay vì tích góp tiền bạc, hãy tích góp phước báo. Thay vì chấp chặt danh vọng, hãy buông xả để lòng thanh tịnh. Thay vì hơn thua, hãy rộng lòng bao dung để tâm không bị nghiệp lực trói buộc. Một làn khói trắng bay lên, nhẹ nhàng tan vào hư không. Đời người cũng thế, thoáng qua rồi tan biến, chẳng để lại dấu vết những gì từng sở hữu, từng tranh chấp, từng chấp giữ. Cuối cùng cũng chỉ là ảo ảnh. Điều duy nhất đi theo ta qua kiếp sau chính là nghiệp và phước. Vậy hãy sống sao cho nhẹ nhàng như làn khói trắng, không vướng bận, không oán thù, không sân hận. Hãy sống sao cho mỗi ngày đều là ngày tích phước, để khi buông bỏ thân này, ta có thể an nhiên như làn khói trắng bay vào hư vô. Sống một ngày là phước, sống một ngày là duyên. Được làm thân người là cơ hội quý báu để học Phật, để tu dưỡng, để chuyển hóa nghiệp ác thành nghiệp lành. Đây là điều mà chúng sinh nơi địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh không bao giờ có được. Biết đâu trong những kiếp trước, ta chỉ là một con kiến nhỏ bị đập chết trong chớp mắt, hay một con cá bị xẻ thịt trong đau đớn tột cùng. Thân người hôm nay là kết tinh của vô vàn nghiệp lành, là nhân duyên hiếm quý mà chẳng phải ai cũng có. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật ví thân người như chiếc thuyền giữa biển khổ. Ai biết dùng thuyền vượt sông thì thoát được khổ đau. Ai buông bỏ để thuyền mục nát quay về bùn lầy, thì mãi mãi chìm trong luân hồi sinh tử. Thân người cũng thế. Nếu không biết trân quý, không dụng nó để tu tập, thì đến lúc nhắm mắt xuôi tay, thân xác này sẽ tan rã. Chỉ còn nghiệp thức dắt ta đi qua những kiếp sống khác. Vậy nên mỗi ngày hãy tự nhắc mình: ta từng làm trâu ngựa, từng chịu khổ đau. Hôm nay được làm người, ấy là phước báo lớn nhất. Hãy quán niệm trong từng hơi thở, từng bước chân. Hãy gieo trồng những hạt giống lành
để mai sau không còn phải lạc lối trong biển khổ. Cuộc đời ngắn ngủi lắm, đừng để những phù hoa làm mờ mắt, khiến ta quên đi ý nghĩa chân thật của sự hiện hữu này. Cuối cùng, hãy tự nhắc nhở mình, ta đang sống, ta đang thở, ta đang có đủ 6 căn vẹn toàn. Đó chính là phước báo lớn nhất. Xin đừng để phước báo này trôi đi một cách vô ích. Khẩu đức, đó là một loại âm đức sâu dày nhất trong đời người. Một lời nói có thể nâng đỡ cả một tâm hồn, nhưng cũng một lời nói có thể đánh sập cả một cuộc đời. Bởi vậy, người trí không dùng lời để làm tổn thương, mà dùng lời để mở ra ánh sáng, để chữa lành. Khi ta nhìn thấu một con người, đôi khi lựa chọn lặng ai em lại là cách giữ cho họ một chút mặt mũi, và giữ cho chính mình một phần phúc báo. Đó không phải nhu nhược, mà là độ lượng. Không phải dại khờ, mà chính là từ bi. Đức Phật dạy, miệng là cửa ngõ của nghiệp. Giữ được miệng, tức là giữ được phúc. Người càng tu lâu, lời nói càng ít. Người càng học sâu, tâm càng khiêm cung. Họ không cần tranh hơn thua, vì đã hiểu ra rằng ở đời chẳng ai thắng mãi, cũng chẳng ai đúng mãi. Chỉ có kẻ biết dừng lại đúng lúc mới thật sự là người giữ được tâm an lành. Có một lần, một người quỳ trước Đức Phật và hỏi, bạch Thế Tôn, con luôn thấy mình tốt hơn kẻ khác. Con thấy lỗi của họ, thấy sự giả tạo, thấy những sai trái mà họ chẳng nhận ra. Vậy cớ sao trong lòng con vẫn chẳng có an lạc? Đức Phật không trả lời ngay. Ngài đưa cho người ấy một chiếc bình gốm, bên trong đựng đầy nước đục, rồi nói, nếu con cứ mãi nhìn vào vẩn đục của người khác, thì làm sao trong tâm con có thể trong lành được? Chê trách người cũng giống như gió cuốn khổ đau về phía mình. Con người thường có một thói quen rất tinh vi, dễ thấy lỗi người, nhưng lại ít soi lỗi chính mình. Thấy ai làm chưa trọn vẹn, liền vội chê bai. Thấy ai cư xử chưa đủ tế nhị, liền ngấm ngầm mỉa mai. Thấy ai chưa thấu hiểu đạo lý, liền ngẩng cao đầu mà bảo, họ thật kém tu. Nhưng thật ra, càng chê trách thì càng xa rời trí tuệ, càng phán xét thì càng lạc khỏi từ bi. Bởi ngay khoảnh khắc ta nghĩ mình hơn người, thì bản ngã đã lặng lẽ lớn lên. Trong tâm, mỗi niềm chê trách là một ngọn lửa nhỏ. Nếu bị thổi bùng bởi hơi thở của sân hận, ngọn lửa ấy có thể thiêu rụi cả phước báo mà ta đang có. Đức Phật dạy, đừng nhìn lỗi người, hãy quay lại soi chiếu chính mình. Trong Kinh Pháp Cú, Ngài dạy, chớ nhìn lỗi người, chớ nhìn điều người làm hay không làm. Hãy nhìn điều mình đã làm và điều mình còn chưa làm. Người biết tu không phải là người không thấy cái sai, mà là thấy nhưng không chê, hiểu nhưng không trách, thương nhưng không dính mắc. Bởi họ biết rằng mỗi người là một dòng nghiệp riêng, không ai giống ai. Có người sinh ra trong vô minh, có người bị hoàn cảnh chi phối, có người phạm sai lầm vì chưa đủ trí tuệ để chọn điều đúng. Người biết nhìn sâu là người biết buông bớt sự phán xét, thay vào đó khởi tâm từ, hồi hướng và quán chiếu lại chính mình. Tâm hay chê người là tâm chưa thực sự tu. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa
góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát.